Xin chào các bạn, tuy biết có nhiều người biết thích xem phim của Lý Tự Thợ, thậm chí có một số người thấy rằng làng quê ở Trung Quốc rất có không khí rất ấm áp và chất phác. Nhưng tôi tin rằng tất cả người làng quê ở Trung Quốc đều biết hình ảnh về làng quê trong phim của Lý Tự Thợ là không đúng với sự thật. Hôm nay để tôi giải thích một cái đơn giản không khí làng quê ở Trung Quốc đúng sự thật là ra sao. Năm 1966, tại cách mạng văn hóa bùng nổ ở Trung Quốc, sau biến động này, những tổ chức gia tổ ở làng quê của Trung Quốc thực ra là không còn quan trọng nữa. Cho nên không khí làng quê hội chợ như hỗ trợ lẫn nhau và có quan hệ mật thiết nhau thì không tồn tại nữa. Năm 2008, Trung Quốc gia nhập WTO, tổ chức thương mại thế giới. Rất nhiều nông dân đi ra ngoài làng quê để đi làm ở thành phố, cho nên làng quê chỉ có trẻ nhỏ và người cao tuổi ở lại. Theo thống kê của nhà nước, dân số nông thôn Trung Quốc là 576,61 triệu người và dân số lao động có độ tuổi từ 15 đến 60 tuổi thì chiếm 65,4%. Theo tỷ lệ này thì ở nông thôn có 377,1 triệu người là từ 15 đến 60 tuổi, còn ở Trung Quốc có 290,77 triệu nông dân đi ra ngoài lao động. Vậy thì có thể hiểu đơn giản rằng ở nông thôn thì có 77% người dân độ tuổi từ 15 đến 60 tuổi đi lên thành phố làm ăn và 23% còn lại thì ở lại làng quê. Ở làng quê không có người đi đâu đi thành phố, nhưng họ không được nhà nước cho phép lấy hộ khẩu thành phố, còn không tìm được việc làm ở nhà quê nếu họ không mua được nhà ở thành phố. Theo thuật ngữ sử họ truyền thống Trung Quốc, họ là người lưu dân. Người lưu dân là những người nếu về làng quê thì không có đất để trồng trọt, còn nếu ở thành phố thì có rủi ro là không có việc làm. Từ khi Trung Quốc bắt đầu cải cách kinh tế vào năm 1978, nhà nước Trung Quốc sử dụng chính sách cải kéo để tăng nhanh phát triển thành phố và tăng thu nhập chính phủ lên, nhớ là mua sản phẩm nông nghiệp từ nông thôn bằng giá rất thấp, sau đó bán cho người dân thành phố và giá bình thường. Hậu quả của điều đó là nông dân không muốn trồng trọt nữa. Họ thấy đi làm ở nhà máy ở thành phố là tốt hơn trồng trọt ở làng quê. Các bạn có thấy nhiều sản phẩm là made in China, nhưng không bao giờ thấy sản phẩm nông nghiệp là grow in China, đúng không? Chắc chắn là đúng. Thì hoàn cảnh làm việc của nông dân ở thành phố ra sao? Đa số ông chủ của nhà máy ở thành phố không hề quan tâm đến tương lai của công nhân mình là được đảm bảo hay không, tại vì họ không phải là từ nhà quê cùng với công nhân mình. Thậm chí trong đó có một số người không phải là người Trung Quốc. Sau khi họ đã lấy tiền rất nhiều rồi, họ sẽ không cống hiến để cải thiện cuộc sống của công nhân hay nông dân, có nhiều khả năng là đi đầu cơ bất động sản. Các bạn ấy, trong lịch sử Trung Quốc, khởi nhà nông dân có nhiều hơn 90% là do người lưu dân tạo ra. Những người không thể sinh sống ở thành phố và cũng không thể về làm quê được. Nếu không tự quan tâm thì chỉ có thể khởi nhà lấy tài sản người khác. Điều đó cũng là bí mật của sự suy yếu và sự thay đổi của các triều đại Trung Quốc. Dân số tăng lên, nông dân đi ra ngoài làng quê để tìm việc làm, thị trường lao động ở thành phố quá tải, lưu dân mất việc và kết nhau khởi nghĩa. Triều đại sụp đổ và nội chiến bùng nổ, dân số giảm bớt rất nhiều, triều đại mới có thể được thiết lập ổn định. Có thể nói rằng tình hình bây giờ là chưa từng có trong lịch sử Trung Quốc. Có nông dân nhiều như vậy đi ra ngoài làng quê, có lưu dân nhiều như vậy được việc làm ở thành phố. Tất nhiên, nó là vì có thị trường quốc tế khổng lồ vào thời kỳ hiện đại mới ủng hộ được. Cùng lý do này, nếu thị trường quốc tế không ủng hộ nữa thì lưu dân ở Trung Quốc sẽ bị mất việc. Và bây giờ đang có rủi ro này, tại vì giá cả lao động Trung Quốc tăng lên và Trung Quốc đang có chiến tranh lạnh với nước Mỹ. Có nhiều nhà máy đang di chuyển ra khỏi Trung Quốc. Có thể nói rằng lưu dân ở Trung Quốc là một cái bom hẹn giờ, và bom đó bây giờ dần dần càng nhiều khả năng bùng nổ. Và tình hình đó là các bạn không hề thấy trong phim của Lý Tự Thợ, và có nhiều người Trung Quốc ở thành phố chưa từng nghĩ đến. Làng quê và thành phố ở Trung Quốc hình như là hai thế giới song song. Nếu có ai nghĩ rằng ở thành phố là lạnh lùng và hay tính toán, ở làng quê là ấm áp và chất phác, thực sự là sai. Chỉ có một điều được biểu hiện đúng sự thật trong phim của Lý Tự Thợ, đó là ở thành phố là đông người,
ở làng quê là không có người. Nếu các bạn có chú ý, hình như cô ấy không bao giờ gặp bạn bè, không có họ hàng ở nhà quê, mỗi ngày cứ nấu ăn một mình. Tuy toán có lẽ là có OCD, rối loạn ám ảnh cưỡng chế.